cân. Em về luôn đi ạ. Bạn nhé, cảm ơn nhé. Dạ. Vâng, cô có xem được lần nào cháu có từng đếm chưa? Coi đây này. Đúng rồi đấy. Em xem được lần nào đi để chị buộc cho. Cứ nhảy rồi. Đấy về lại nuôi lâu, em uống nào nó sẽ nhắn là đi. Có đai ngan còn có sâu bên này. Nó sẽ quân là vô 4 cân đấy. Em lấy 2 con nào? Cảm ơn nhé. Là 2 con ạ. 295. 200. Cái gì? À, tiền 50.000. Cũng được, tí còn mua nữa à? Em lấy con nào em cứ chọn đi để chị lấy cho bắt cho. Để em buồn chị chọn 5 cân 7, 285.000. Đấy là 3 cân 9 chị ạ. Rồi. Đâu mới lấy được 3 con thật. Em chưa vào. Xách ra thôi. Mà cứ đưa lấy thì là nặng con đấy không? Đấy.